Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 23 tháng 7. Bản tin hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Trong thỏa thuận về dự án dòng chảy phương Bắc 2, hai ông lớn Mỹ Đức đã cáo buộc Nga toan tính sử dụng năng lượng như một quân bài để ép buộc, hăm dọa các quốc gia láng giềng. Nga đã mạnh mẽ lên tiếng bác bỏ. Dù được Mỹ Đức chống lưng, nhưng Ukraine vẫn đứng ngồi không yên, yêu cầu hai cường quốc răn đe Nga mạnh tay hơn với dự án Nord Stream 2. Căng thẳng chưa hạ nhiệt, Nga lại tiếp tục gây sóng gió khi đệ đơn kiện Ukraine lên Tòa án Nhân quyền châu Âu. Áp lực từ Nga ngày càng gia tăng, Ukraine tăng cường thắt chặt quan hệ với Mỹ. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc mới ám chỉ việc Mỹ và châu Âu bảo vệ nhân quyền ở Syria là giả tạo. Tại sao Bắc Kinh lại đưa ra tín hiệu nhạy cảm và đầy khiêu khích như vậy? Hãy theo dõi nội dung chi tiết trong bản tin ngày hôm nay. Những thông tin đáng chú ý khác, Israel thực hiện 2 cuộc tấn công vào Syria trong một tuần. Quân đội Nga đến Belarus chuẩn bị cho cuộc tập trận chiến lược Sabat 2021. Nga giúp Tajikistan xây dựng tiền đồn ở biên giới Afghanistan. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Sau nhiều năm tranh cãi, cuối cùng Mỹ Đức cũng đã đạt được thỏa thuận đột phá về dự án dòng chảy phương Bắc 2 Nord Stream 2. Đây là dự án đường ống đưa khí đốt từ Nga qua biển Baltic tới Đức. Cuộc thỏa thuận mang đến nhiều tin vui cho Moscow, nhưng cũng gây cho Điện Kremlin không ít khó chịu khi nước này bị hai ông lớn cáo buộc toan tính sử dụng năng lượng như một quân bài để ép buộc, hăm dọa các quốc gia láng giềng. Nga đã lên tiếng cho rằng quan điểm của Mỹ Đức là hoàn toàn sai lệch và khẳng định Nga chưa bao giờ sử dụng năng lượng như một công cụ gây sức ép chính trị, ngay cả trong dự án đường ống dẫn khí Nord Stream 2. Trước đó, trong cuộc hội đàm tại Nhà Trắng, Tổng thống Joe Biden và Thủ tướng Angela Merkel đã công bố thỏa thuận chung liên quan đến dự án mới của chính quyền ông Putin. Theo đó, Berlin cam kết sẽ đáp trả bất kỳ nỗ lực nào của Moscow nhằm sử dụng năng lượng làm vũ khí chống lại Ukraine và các nước Trung và Đông Âu khác. Nga tỏ ra không mấy dễ chịu với tuyên bố này. Có nhiều điều trong văn bản thỏa thuận giữa Mỹ và Đức mà chúng tôi vô cùng hoan nghênh. Tuy nhiên, cũng có nhiều điểm Nga không thể đồng ý. Cụ thể, văn bản thỏa thuận có đề cập đến việc phối hợp chống lại hành động gây hấn và có hại của Nga ở cả trong và ngoài Ukraine. Tuy nhiên, Moscow chưa bao giờ có hành động gây hấn nào ở Ukraine hay bên ngoài lãnh thổ nước này. Vì thế, chúng tôi hoàn toàn không thể chấp nhận một kết luận vô lý như vậy. Phát ngôn viên Điện Kremlin cũng khẳng định rằng Nga chưa bao giờ sử dụng tài nguyên năng lượng như một công cụ gây áp lực chính trị. Chính quyền Moscow luôn nêu cao trách nhiệm trong việc đảm bảo an ninh năng lượng của châu Âu và toàn cầu. Ông Peskov nhắc lại việc Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhiều lần tuyên bố Nga sẵn sàng thảo luận về việc gia hạn thỏa thuận vận chuyển khí đốt qua Ukraine đến năm 2024. Mặc dù Nga liên tục cam kết không sử dụng Nord Stream 2 như một vũ khí địa chính trị và Hoa Kỳ, Đức cũng đứng ra giám sát lời cam kết đó, nhưng Ukraine vẫn đang đứng ngồi không yên. Ngoại trưởng Dmytro Kuleba bày tỏ nghi hoặc rằng làm thế nào để một thỏa thuận giữa Hoa Kỳ và Đức có thể giảm thiểu mối đe dọa an ninh do dự án này gây ra. Từ đầu đến cuối, chính quyền Kiev vẫn giữ quan điểm phản đối gay gắt dự án khí đốt 11 tỷ đô la của Nga. Ukraine đã thể hiện sự không hài lòng của mình bằng việc bắt đầu tham vấn Liên minh châu Âu và Đức. Ngoại trưởng Kuleba hoài nghi liệu Điện Kremlin có thực hiện các nghĩa vụ của mình trong việc tôn trọng vai trò trung chuyển của Ukraine, cũng như vấn đề an ninh năng lượng của nước này hay không. Đặc biệt, khi Nord Stream 2 hoàn thành, Moscow có thể sẽ tước đi hàng tỷ đô la phí vận chuyển béo bở của Kiev. Do đó, ông Kuleba kêu gọi hai ông lớn Mỹ Đức có những hành động để đảm bảo an ninh và răn đe Nga mạnh mẽ hơn. Bất đồng liên quan đến dự án Nord Stream 2 còn chưa ngã ngũ, căng thẳng giữa Nga và Ukraine lại tiếp tục leo thang khi Moscow lần đầu tiên đệ đơn kiện Ukraine lên Tòa án Nhân quyền châu Âu ECSR. Văn phòng Tổng công tố Nga đã cáo buộc các nhà chức trách Kiev đã thủ tiêu các nhà báo và chính trị gia có tư tưởng chống đối sau cuộc đảo chính. Nga cho rằng đây là một hành vi vi phạm nhân quyền một cách trắng trợn và có hệ thống, vượt ngoài khuôn khổ luật pháp quốc tế. Theo tờ TASS, hôm 22 tháng 7, Điện Kremlin đã đâm đơn kiện Ukraine dựa vào Điều 33 của Công ước Bảo vệ Nhân quyền và các quyền tự do cơ bản. Phía Nga khẳng định động thái này nhằm thu hút sự chú ý của Tòa án châu Âu và cộng đồng quốc tế, buộc các nhà chức trách Ukraine ngừng các hành động sai lầm, đồng thời kêu gọi Tòa án tiến hành một cuộc điều tra ngay lập tức, sớm đưa các thủ phạm ra trước công lý, bên cạnh đó góp phần khôi phục hòa bình và sự gắn kết ở Ukraine. Trước tình hình căng thẳng ở khu vực Biển Đen thời gian gần đây, Ukraine đang tăng cường hợp tác với Mỹ nhằm chống lại áp lực ngày càng lớn từ Nga.
Theo kế hoạch, Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky sẽ có chuyến thăm Hoa Kỳ vào ngày 30 tháng 8. Thông qua một số nguồn tin, cuộc hội đàm sẽ xoay quanh các vấn đề về tăng cường hợp tác an ninh và năng lượng. Trong đó, các nhà lãnh đạo sẽ chú trọng thảo luận những biện pháp cứng rắn chống lại sự xâm lược của Moscow đối với Kiev, tình hình căng thẳng ở khu vực Biển Đen, Donbass và Crimea. Ngoài ra, những mối đe dọa từ dự án Nord Stream 2 có thể gây ra cho Ukraine và các quốc gia trong khu vực cũng sẽ được đề cập trong cuộc gặp mặt sắp tới. Ở một diễn biến khác, mới đây, chính quyền Syria đã lên tiếng cáo buộc Israel thực hiện một cuộc không kích vào một tỉnh miền Trung hôm qua, ngày 22 tháng 7, gây thiệt hại nghiêm trọng về vật chất. Đáng nói, đây là cuộc không kích thứ hai trong tuần, chỉ 2 ngày sau khi quân đội Israel mở cuộc tấn công vào Damascus. Một quan chức của quân đội Syria cho biết các lực lượng phòng không của nước này đã bắn hạ hầu hết các tên lửa trong cuộc tấn công xảy ra vào đầu ngày 22 tháng 7 do Israel thực hiện, nhắm vào các mục tiêu ở Square thuộc vùng nông thôn Tom. Đài quan sát nhân quyền Syria có trụ sở tại Anh, cơ quan giám sát chiến tranh có các nhà hoạt động trên thực địa ở Syria, xác nhận cuộc không kích đã phá hủy đạn dược và kho vũ khí thuộc nhóm Hezbollah. Cơ quan này cũng cho biết thêm vào hôm 19 tháng 7, một cuộc không kích khác đã xảy ra nhằm vào các kho vũ khí thuộc về lực lượng dân quân do Iran hậu thuẫn, đang hoạt động ở khu vực Safira thuộc Aleppo. Hiện Israel chưa đưa ra bình luận nào trước cáo buộc từ phía Syria. Trong những năm qua, Israel đã tiến hành hàng trăm cuộc tấn công nhằm vào các mục tiêu quân sự ở Syria có liên quan đến Iran, nhưng hiếm khi lên tiếng thừa nhận hoặc đưa ra bất cứ bình luận nào. Cũng liên quan đến Syria, trong chuyến công du 4 ngày đến khu vực Trung Đông và Bắc Phi, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cảnh báo rằng Mỹ đang toan tính tạo nên một cuộc cách mạng màu ở nước này. Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Trung Quốc thúc giục Mỹ và phương Tây dỡ bỏ ngay lập tức các lệnh trừng phạt đơn phương và phong tỏa kinh tế đối với Syria để mở rộng các kênh hỗ trợ nhân đạo. Nền kinh tế của quốc gia Trung Đông này đang đứng trước nguy cơ sụp đổ sau một thập kỷ xung đột trong nước. Ám chỉ Hoa Kỳ và phương Tây, ông nói, trong khi người dân Syria lo lắng về các lệnh trừng phạt kinh tế, một số quốc gia lại đang nói về việc bảo vệ nhân quyền ở Syria. Điều này chỉ thể hiện sự đạo đức giả. Vị Ngoại trưởng cũng nói thêm, hành vi chà đạp lên chủ quyền của các quốc gia khác dưới danh nghĩa chuyển đổi dân chủ không phải là lẽ thường. Việc tổ chức các cuộc cách mạng màu và cưỡng ép thay đổi chế độ thậm chí còn tệ hại hơn. Trước đó, ông Vương đã có chuyến thăm đầu tiên tới Syria chỉ vài giờ sau khi ông Bashar al-Assad tuyên thệ nhậm chức nhiệm kỳ thứ tư. Tổng thống Syria đã giành được 95 phiếu bầu trong cuộc bầu cử vào tháng 5, nhưng Anh và châu Âu cho rằng kết quả này không tự do, cũng không công bằng. Chuyển sang những thông tin khác, mới đây Bộ Quốc phòng Belarus thông báo đoàn tàu quân sự đầu tiên của Nga chở binh lính và thiết bị đã đến Spets để chuẩn bị cho cuộc tập trận chiến lược Nga-Belarus Zapat 2021, Tây 2021. Thông tin từ truyền thông Belarus cho biết, chuyến tàu quân sự đầu tiên chở quân và khí tài của Điện Kremlin đã đến Spets. Các binh sĩ sẽ tham gia vào cuộc tập trận chiến lược chung Zapat 2021 cùng lực lượng vũ trang Belarus và Liên bang Nga. Phó tư lệnh lực lượng phòng vệ quân sự Nga Sergei Korov cho biết rất vui vì đã đặt chân đến đất nước Cộng hòa Belarus. Quá trình di chuyển hoàn toàn thuận lợi và đội quân đang trong tâm trạng rất thoải mái. Họ đã được hỗ trợ dỡ các thiết bị của mình. Phó chỉ huy chia sẻ đơn vị này thường xuyên tham gia các cuộc tập trận chiến lược lớn. Nhiệm vụ đầu tiên của họ là di dời vũ khí và khí tài quân sự đến khu vực được chỉ định, bắt đầu trang bị trại dã chiến. Các cuộc diễn tập chiến lược Zapat 2021 sẽ được diễn ra trên lãnh thổ của Nga và Belarus từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 9, tập trung vào sử dụng các lực lượng quân đội để đảm bảo an ninh quân sự của hai quốc gia. Thứ trưởng Quốc phòng Nga ông Sunak Khyakouros đã đến thăm Belarus vào tuần trước để khảo sát các khu vực diễn ra cuộc tập trận chung sắp tới. Ông cũng thảo luận về những vấn đề thiết yếu về hợp tác quân sự trong huấn luyện chiến đấu với Tổng tham mưu trưởng Belarus ông Viktor Gulevich. Cũng liên quan đến hoạt động quân sự của Nga, một quan chức ngoại giao cấp cao nước này cho biết Nga sẽ giúp Tajikistan xây dựng một tiền đồn ở biên giới với Afghanistan. Chính quyền Putin đang tăng cường các hoạt động quân sự trong bối cảnh Taliban đang trỗi dậy và chiếm được nhiều vùng lãnh thổ ở Afghanistan. Thứ trưởng Ngoại giao Nga, ông Andriy Rudenko cho biết các nhóm khủng bố đã kiểm soát gần như hoàn toàn biên giới Taji, Afghanistan. Trước tình hình này, một thỏa thuận liên chính phủ giữa hai nước đã được soạn thảo. Theo đó, Moscow sẽ hỗ trợ nhà nước thuộc hệ thống Liên Xô cũ toàn bộ kinh phí xây dựng tiền đồn biên giới này để giúp Dushanbe tăng cường khả năng phòng thủ trước Taliban. Nga có kế hoạch tổ chức các cuộc tập trận quân sự với Tajikistan và Uzbekistan gần Afghanistan vào ngày 5 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8, cũng như các cuộc tập trận chung Nga-Uzbekistan với sự tham gia của khoảng 1.500 quân từ ngày 30 tháng 7 đến ngày 10 tháng 8. Ngày 22 tháng 7, Tajikistan đã điều động 20.000 quân để trấn giữ khu vực biên giới với Afghanistan và kiểm tra khả năng chiến đấu của 230.000 binh sĩ. Tin tức
vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.